Anh Tây điên rồi. Bỏ New York để về quê Việt Nam, dân mạng tranh cãi, quê Việt Nam có gì mà khiến Tây bỏ phố về sống. Nếu một ngày bạn nghe tin có một anh chàng người Mỹ từng sống ở New York, nơi mỗi mét vuông đất đắt hơn cả vàng, nơi cà phê sáng giá bằng cả bữa cơm quê, lại xách vali bỏ hết hào nhoáng để về một làng quê Việt Nam thuê trọ chỉ 700.000 đồng một tháng, chắc bạn cũng sẽ thốt lên, họ bị điên thật rồi. Nhưng câu chuyện không dừng ở đó, vì ngay khi video một ngày ở quê Việt Nam của anh ấy lên sóng, cộng đồng mạng nổ tung với đủ ý kiến trái chiều. Kẻ thì mỉa mai có tiền mà không biết hưởng, người thì lại gật gù, hạnh phúc thật ra đơn giản đến thế thôi. Điều gì khiến một người đàn ông từng quen sống giữa những tòa nhà chọc trời, những quán bar náo nhiệt, lại thấy bình yên trong một quán cà phê lụp xụp giá chưa tới 20.000 đồng? Vì sao anh ấy có thể từ bỏ giường nệm êm ái để nằm ngủ trên sàn gạch mát lạnh, ăn bữa cơm 30.000 mà cười tươi như trúng số? Và quan trọng hơn cả, quê Việt Nam rốt cuộc có gì đặc biệt đến mức khiến một kẻ lang bạt 10 năm khắp thế giới quyết định dừng chân, coi nơi này như trốn trở về? Câu chuyện này không chỉ làm dân mạng tranh cãi kịch liệt, mà còn khiến chính người Việt như chúng ta phải nhìn lại, liệu có phải mình đang bỏ quên hạnh phúc giản dị ngay trong chính quê hương mình? Dân mạng xôn xao, Tây mà mê quê Việt Nam là sao? Chuyện là anh chàng người Mỹ tên Ross đã làm một video trên YouTube dài hơn 13 phút kể về một ngày sống ở một vùng quê gần Đà Nẵng. Ross không phải dạng vừa đâu, anh này là một tay chơi chính hiệu, lang bạt khắp thế giới suốt 10 năm, từng sống ở những nơi hoa lệ như New York, nơi mà ánh đèn neon sáng cả đêm và cà phê thì đắt hơn cả một bữa cơm quê. Vậy mà giờ đây, anh lại chọn dừng chân ở một góc quê Việt Nam, nơi mà wifi có khi còn chập chờn, gà gáy sáng nào cũng vang trời. Video vừa lên sóng, dân mạng đã chia thành hai phe rõ rệt. Phe thứ nhất thì trầm trồ, trời ơi, quê Việt Nam mình đỉnh vậy sao? Tây cũng mê luôn kìa. Có người còn bảo, chắc quê mình có bùa mê, chứ không thì ai bỏ New York để về sống chỗ không có Starbucks. Phe thứ hai thì nghi ngờ, thậm chí mỉa mai, anh này chắc chán phố rồi, muốn thử sống khổ cho vui, chứ ở quê thì có gì hay ho. Không điều hòa, không bếp, ngủ trên sàn, chịu nổi hả? Có comment hài hước trên X còn viết, chắc anh Tây này bị trà gạo quê mình bỏ bùa, ăn mì 30k mà cười tươi như trúng Việt lót. Nhưng khoan vội phán xét, để mình kể chi tiết một ngày của Ross ở quê Việt Nam, rồi bạn sẽ hiểu tại sao anh ấy lại điên đến mức chọn sống ở đây. Buổi sáng, cà phê 20k, chill hơn cả Central Park. Một ngày của Ross bắt đầu bằng việc đi uống cà phê, nhưng không phải kiểu cà phê sang chảnh ở New York đâu, nơi một ly latte có thể tốn 7 đến 8 USD, khoảng 180.000 đồng. Ở đây, một ly cà phê sữa đá chỉ có giá dưới 1 đô la Mỹ, tức là chưa tới 20.000 đồng. Trời ơi, ở Hà Nội hay Sài Gòn, 20k chắc chỉ mua được một chai nước suối, mà chưa chắc đã ngon. Ross ngồi ở quán cà phê quê, nhâm nhi ly cà phê ngọt ngọt béo béo, ngắm bà con đi qua đi lại, cảm giác như thời gian ngừng trôi. So với New York, nơi mà uống cà phê xong là phải vội vàng chạy theo tàu điện ngầm, thì ở đây đúng là chill hơn cả ngồi picnic ở Central Park. Người dân quê Việt Nam dậy sớm lắm, tầm 6 giờ sáng là cả làng đã rộn ràng, tụ tập ở quán cà phê như kiểu trụ sở văn hóa của xóm. Nhưng Ross thì chậm mà chắc, 8 giờ sáng mới ló mặt ra quán, đúng kiểu người thành phố chưa quen nhịp sống quê. Quán cà phê ở đây không chỉ là chỗ uống nước, mà còn là nơi mọi người tụ họp, trò chuyện, chia sẻ chuyện làng chuyện xóm. Ross gọi cà phê sữa, kèm theo một bình trà gạo, rice tea, miễn phí, chắc là kiểu trà nước vối hay trà xanh mà các quán quê hay cho khách uống thoải mái. Ross bảo ở quê không có nhiều lựa chọn như thành phố, không nhà hàng sang trọng, không club ồn ào, nhưng chính cái sự ít lựa chọn đó lại làm anh thấy thư thái. Ở New York, bạn bước ra đường là bị cuốn vào vòng xoáy của hàng trăm quán ăn, bar, club, lúc nào cũng có thứ để tiêu tiền. Còn ở quê Việt Nam, mọi thứ đơn giản như một bài hát của Trịnh Công Sơn, nhẹ nhàng, sâu lắng, đầy chất thơ. Dân mạng xem xong đoạn này thì bắt đầu mềm lòng, có người comment, ủa, nghe kể mà muốn về quê liền, ở phố mệt quá. Chỗ ở, 700k một tháng, không bếp, không điều hòa, mà vẫn vui như hội. Nói về chỗ ở thì đúng là làm mình sốc toàn tập. Ross thuê một căn hộ nhỏ xíu với giá 30 đô la Mỹ một tháng, tức là khoảng 700.000 đồng. Trời đất, ở Sài Gòn hay Hà Nội, 700k chắc chỉ thuê được một góc phòng trọ bé tí, còn ở đây, anh có nguyên một căn hộ, dù nó cơ bản hơn cả nhà bà ngoại mình hồi nhỏ. Căn hộ này không có bếp, không có điều hòa, chỉ có quạt máy và một cái ấm đun nước để nấu mì ăn liền. Có thời gian, Ross còn ngủ trên sàn gạch vì chưa có nệm, mà anh vẫn cười tươi rói bảo, vui lắm. Nghe mà mình chỉ biết thốt lên, trời, anh Tây này đúng là siêu nhân,
sống tối giản hơn cả mấy bạn minimalist trên TikTok. Phòng tắm của Rose cũng là một tác phẩm nghệ thuật. Vòi sen nằm ngay cạnh bồn cầu, nước chảy thẳng xuống sàn, kiểu mà ai ở quê chắc quen lắm, nhưng với người từng sống ở New York thì đúng là một cú sốc văn hóa. Ăn uống, cơm, mì 30k, trà miễn phí, no căng mà ví vẫn rủng rỉnh. Chuyện ăn uống ở đây mới là điểm sáng làm dân mạng mắt tròn mắt dẹt. Rose bảo ở quê không có nhiều lựa chọn như thành phố, nhưng đồ ăn thì siêu rẻ, chỉ khoảng 1 đến 1,5 đô la Mỹ trên một bữa, tầm 25.000 đến 35.000 đồng. Thực đơn chủ yếu là cơm hoặc mì, đúng kiểu quê nhà luôn. Anh ghé một quán ăn sáng mà thực ra là gần trưa, tầm 9 giờ 30 phút, gọi món mì chay với hành lá, rau xanh và một ít tương ớt. Rose kể rằng anh học cách dùng đũa và thêm rau vào mì từ chị Quy, một người bạn địa phương. Nghe mà thấy dễ thương ghê, kiểu như anh Tây này đang dần Việt hóa từng ngày, từ cách cầm đũa đến cách ăn mì như người bản địa. Quán ăn ở đây còn có điểm đặc biệt, nước lọc và trà miễn phí. Rose nhắc đến việc nước máy ở Việt Nam không uống được trực tiếp, cái này thì ai ở Việt Nam cũng biết rồi, nhưng trà thì uống thoải mái. Mình tưởng tượng cảnh Rose ngồi ở quán, vừa ăn mì vừa nhâm nhi trà, trò chuyện với bà chủ quán, cảm giác như đang sống trong một bộ phim Việt Nam thập niên 90 vậy. Hòa nhập cộng đồng, người dân quê thân thiện hơn cả Grad lâu năm. Điều làm mình ấn tượng nhất trong video là cách người dân địa phương đối xử với Rose. Anh ấy là người nước ngoài duy nhất trong khu vực, nên kiểu như sao lạ trong làng. Nhưng thay vì xa cách, người dân ở đây lại siêu thân thiện. Trẻ con thì ríu rít chào hello, người lớn thì mời ăn cơm, uống trà, thậm chí còn mời về nhà chơi. Rose kể có lần một bà cô ở quán cà phê rót đầy một bình trà gạo, bảo ngồi bao lâu cũng được, cứ thoải mái. Nghe mà thấy ấm lòng, đúng chất người Việt mình, hiếu khách, gần gũi, như kiểu đối xử với bạn thân lâu năm vậy. Có đoạn Rose kể lúc mới đến, anh còn lo bà chủ quán không thích mình vì bà ít nói, ít cười. Nhưng rồi một ngày, bà cười với anh, bắt chuyện, còn khuyến khích quay lại thường xuyên. Mình nghe mà nhớ mấy lần về quê, mấy cô chú hàng xóm ban đầu nhìn mình kiểu đứa thành phố này lạ hoắc, nhưng chỉ cần vài câu chào hỏi là thành bạn ngay. Rose bảo rằng người dân ở đây tò mò, muốn làm quen, muốn hòa nhập người nước ngoài vào cộng đồng. Dân mạng xem xong đoạn này thì bắt đầu quay xe, nhiều người comment, người Việt mình đúng là đỉnh, Tây ở quê mà được đối xử như người nhà. Có người còn đùa, chắc bà chủ quán thấy anh Tây đẹp trai quá, nên mới rót trà miễn phí. Một ngày điển hình, ăn, ngủ, làm việc, rồi karaoke dần dần. Nói về một ngày của Rose thì đúng là đơn giản nhưng không nhàm chán. Sau khi uống cà phê sáng, anh ăn mì chay, rồi về nhà nghỉ trưa tầm 1,5 đến 2 tiếng. Ở quê, buổi trưa nóng như đổ lửa, tầm 30 độ C, nên chẳng ai ra đường. Anh tranh thủ ngủ một giấc, làm chút công việc, chỉnh sửa video hoặc chuẩn bị cho lớp dạy tiếng Anh. Rose đến đây vì một công việc dạy tiếng Anh, được chị Quy, một người bạn địa phương, giới thiệu. Nghe mà thấy ngưỡng mộ, vì không phải ai cũng dám bỏ New York hoa lệ để về một vùng quê dạy học, sống kiểu mì gói là bạn, quạt máy là chân ái. Buổi chiều, Rose đi siêu thị mua đồ nấu ăn. Siêu thị ở đây chắc kiểu chợ quê, bán đủ thứ từ nấm, cà rốt, tỏi, đến cải bốc choi và đậu phụ, tổng cộng chỉ tốn hơn 1 đô la Mỹ. Rose xung phong làm đầu bếp, dù có vẻ hơi lóng ngóng vì thiếu dụng cụ, không có dao gọt khoai tây, phải tự xoay sở. Đỉnh điểm là anh quên mua mì, phải chạy ngược ra siêu thị lần nữa. Nghe mà buồn cười, vì mình cũng từng quên đồ kiểu vậy khi đi chợ, kiểu như ủa, mình quên gì nhỉ? Rồi mới phát hiện ra thiếu nguyên liệu chính. Tối đến, Rose được mời đến nhà chị Quy để ăn tối và hát karaoke. Ở quê, karaoke là món ăn tinh thần không thể thiếu. Rose bảo người dân ở đây hát karaoke nghiêm túc lắm, loa bật to đùng, cả làng nghe thấy. Anh ăn ngoài trời, dù gặp chút drama vì thiếu bàn ghế, bàn thì có nhưng ghế biến mất, ghế mang ra thì bàn lại bốc hơi. Cuối cùng, mọi người vẫn vui vẻ ăn uống, hát hò và kết thúc ngày bằng một buổi hòa nhạc nho nhỏ với micro và loa Bluetooth. Dân mạng xem đoạn này thì phát cuồng, có người comment, karaoke ở quê đúng là đỉnh cao văn hóa, Tây mà cũng mê thì chịu. Nghe mà nhớ mấy buổi tối ở quê, cả xóm quây quần hát hò, kể chuyện, cảm giác như trở về tuổi thơ. Các bạn thân mến, ngay khi video một ngày ở quê Việt Nam được đăng tải, phần bình luận đã bùng nổ. Không chỉ khán giả Việt Nam, mà rất nhiều người Mỹ cũng vào chia sẻ cảm xúc. Dưới đây những bình luận tiêu biểu từ những người Mỹ sau khi xem video. James, New Jersey. Tôi sống cả đời ở New Jersey và thật sự sốc khi thấy có người rời bỏ New York để về một làng quê xa lạ. Nhưng rồi tôi hiểu, đôi khi sự yên bình quý giá hơn mọi ánh đèn neon.
Ở Mỹ, chúng tôi trả 7 đô cho một ly cà phê chỉ để uống trong vội vã. Còn ở Việt Nam, Rose trả chưa đến 1 đô nhưng có cả một buổi sáng thong dong, trò chuyện với hàng xóm. Tôi bắt đầu ghen tị với sự bình yên ấy. Sarah, California. Lúc đầu tôi nghĩ anh ấy bị điên thật. Ai lại bỏ New York để đến một nơi mà phòng tắm không khác gì nhà kho. Nhưng xem xong video, tôi nhận ra rằng Rose đang tìm kiếm hạnh phúc đơn giản. Thật kỳ lạ, ở Việt Nam người ta cười nhiều hơn chúng tôi ở California, dù họ tiêu ít tiền hơn rất nhiều. Có lẽ tôi mới là người điên khi cứ chạy theo mua sắm để mong được vui. Michael, Texas. Tôi từng đến Việt Nam khi phục vụ trong quân đội, nhưng chỉ biết đến thành phố lớn. Nhìn Rose sống ở làng quê, tôi bất ngờ với sự thân thiện của người dân. Trẻ con chạy theo chào hỏi, người lớn mời ăn cơm. Ở Mỹ, bạn có thể sống cạnh hàng xóm 5 năm mà không biết tên họ. Đây là thứ mà nước Mỹ đã mất, còn Việt Nam vẫn giữ được. Emily, New York. Là người New York chính gốc, tôi cảm thấy xấu hổ. Chúng tôi luôn tự hào về nhịp sống hiện đại, nhưng thật ra nó đang hút cạn năng lượng và niềm vui của chúng tôi. Rose đã chứng minh rằng bạn không cần Times Square để thấy cuộc đời rực rỡ. Chỉ cần một bát mì 30.000 và nụ cười của người lạ cũng đủ khiến ngày trở nên đáng nhớ. Robert, Florida. Tôi không tin nổi con số 700.000 đồng một tháng, tức khoảng 30 đô, lại thuê được một căn nhà. Ở Florida, chỗ đỗ xe thôi còn đắt hơn. Ban đầu tôi nghĩ Rose chắc chỉ muốn gây sốc để câu view. Nhưng xem cảnh anh ăn uống, làm việc, trò chuyện với hàng xóm, tôi tin anh thật sự hạnh phúc. Không phải diễn, đó là niềm vui chân thành. Jessica, Chicago. Phần karaoke buổi tối làm tôi bật cười. Ở Mỹ, karaoke thường là trò giải trí trong bar. Nhưng ở Việt Nam, nó lại là cầu nối cộng đồng, cả xóm cùng hát. Nhìn Rose được mời hát cùng, tôi thấy anh ấy không chỉ là khách du lịch, mà như đã trở thành một phần của gia đình ở đó. Đó là văn hóa mà tôi ước nước Mỹ có thêm. Daniel, Sitter. Tôi hơi hoài nghi, cuộc sống đơn giản thì hay thật, nhưng sống lâu dài ở quê Việt Nam chắc chắn sẽ có khó khăn, thời tiết nóng, tiện nghi thiếu thốn. Nhưng tôi tôn trọng Rose vì anh dám thử. Trong khi nhiều người Mỹ chúng tôi chỉ dám mơ về việc bỏ phố về quê, thì anh ấy đã làm thật, ở một đất nước hoàn toàn xa lạ nữa chứ. Linda, Boston. Tôi xem video này khi đang stress vì công việc. Nhìn Rose cười khi ăn bữa cơm 30.000, tôi bật khóc. Bởi ở Mỹ, tôi tiêu 30 đô chỉ cho một bữa trưa nhanh, nhưng vẫn cảm thấy trống rỗng. Việt Nam dạy tôi một bài học qua Rose, hạnh phúc không nằm ở giá tiền, mà ở sự gắn kết, sự bình yên và lòng biết ơn. Tôi muốn đến Việt Nam một lần, không phải để du lịch, mà để sống thử như Rose. Anthony, Washington DC. Tôi làm việc trong một văn phòng chính phủ ở DC, lương ổn, địa vị ổn, nhưng áp lực thì khủng khiếp. Mỗi ngày tôi dành 2 giờ kẹt xe, 10 giờ trong phòng kín, rồi tối về chỉ còn đủ sức nằm dài trên sofa. Xem Rose sống ở làng quê Việt Nam, tôi chợt thấy mình như tù nhân tự nguyện. Anh ấy có ít hơn chúng tôi rất nhiều về vật chất, nhưng có nhiều hơn vô cùng về tự do và niềm vui. Thật chua chát khi nhận ra rằng chúng tôi thường sống để làm việc, còn anh ấy thì làm việc để sống. Video này khiến tôi nghĩ nghiêm túc về việc nghỉ hưu sớm và tìm một nơi bình yên giống vậy. Các bạn thân mến, và thế là, từ một video dài chưa tới 15 phút của Rose, cả cộng đồng mạng bỗng như soi gương lại chính mình. Người thì cười chê anh Tây điên, kẻ thì gật gù có lý thật, nhưng rốt cuộc, điều Rose làm đã chạm tới một câu hỏi mà không phải ai cũng dám đối diện, hạnh phúc thực sự nằm ở đâu? Trong một căn hộ sang trọng giữa New York, hay trong một bữa cơm 30.000 giữa làng quê Việt Nam? Có lẽ, Rose không tìm thấy điều mới mẻ ở quê Việt Nam, mà anh chỉ tìm lại được những giá trị mà xã hội hiện đại đã vô tình đánh rơi. Sự kết nối giữa con người với con người, nụ cười giản dị, sự thong thả của thời gian. Điều khiến anh ở lại không phải là giá thuê nhà rẻ hay cà phê ngon, mà là cảm giác được sống, chứ không chỉ tồn tại. Với người Việt chúng ta, câu chuyện này càng đáng để suy ngẫm. Giữa những vội vã nơi phố thị, đôi khi ta quên rằng hạnh phúc nằm ngay trong những điều nhỏ bé quanh mình. Một buổi sáng yên bình với ly cà phê sữa đá, một lời chào của hàng xóm, hay một buổi tối cả xóm cùng nhau hát karaoke dưới ánh đèn vàng. Những điều mà người ngoại quốc gọi là giấc mơ, lại chính là cuộc sống thường nhật của chúng ta. Rose đã bỏ phố về quê, nhưng anh không điên. Có chăng, anh chỉ tỉnh táo hơn nhiều người trong chúng ta khi dám dừng lại để chọn lấy bình yên. Và biết đâu, sau video này, sẽ có thêm nhiều người, cả Tây lẫn ta, bắt đầu tự hỏi liệu đã đến lúc mình nên sống chậm lại, để thấy hạnh phúc giản dị ngay bên cạnh.